Xin chào các bạn, chúng ta lại gặp nhau trong chuyên mục review sách của Phoenix Radio. Mình là Louki. Qua 2 số radio, mình đã giới thiệu tới các bạn 2 cuốn sách của văn học Pháp là Ở quán cà phê của tuổi trẻ lạc lối và Hoàng tử bé. Hôm nay hãy cùng đến với một cuốn sách của nữ tác giả người Úc Collen McCullough, là một cuốn sách vô cùng kinh điển trong nền văn học nhân loại. Tiếng chim hót trong bụi mận gai, còn được biết đến với tên Những con chim ẩn mình chờ chết. Cuốn sách là một tác phẩm lớn cả về nội dung và độ dày. Mình sẽ không đi sâu vào từng chi tiết, vì để nói hết về nó không chỉ một vài dòng mà diễn tả được, và cũng để các bạn có thể thưởng thức cuốn sách một cách trọn vẹn nhất. Gần 700 trang sách với hàng loạt những nhân vật, sự việc được nhắc tới để kể một câu chuyện dài thật dài về một chuyện tình buồn thật buồn mà cũng thật đẹp. Đó là chuyện tình của Maggie và cha xứ Raph, đầy éo le và buồn khổ. Maggie, một cô bé xinh đẹp với đôi mắt buồn, khiến đức cha chú ý từ ngày đầu tiên gặp. Cha Raph lại là người đàn ông duy nhất ngoài những người thân trong gia đình mà Maggie tiếp xúc từ nhỏ cho đến lớn. Họ bên nhau, gắn bó với nhau như một lẽ hiển nhiên nhất. Đến khi nhận ra thứ tình cảm ấy thực sự là gì thì nó đã bện vào nhau và siết chặt đến nỗi không thể tháo rời. Nhưng đấy lại là thứ trái cấm mà không ai được phép phạm phải. Một thứ tình yêu trái với lẽ thường, với luân lý đạo đức, tôn giáo. Đạo đức tôn giáo là gì? Chẳng phải nó cũng là do con người tự đặt ra? Là do con người đặt ra thì cũng do con người phá vỡ nó. Maggie đã giành giật với Chúa Trời để có được người mình yêu. Một người cô yêu hơn chính bản thân mình, yêu đến giằng xé, đớn đau, tuyệt vọng, yêu đến thù hận, ích kỷ và chìm đắm trong vô vọng. Cô đã đánh đổi tất cả, vật lộn trong cuộc chiến với Chúa Trời, với chức vị hồng y giáo chủ, với tham vọng của một người đàn ông để có được tình yêu, để trọn vẹn có được người mình yêu, chỉ dành riêng cho bản thân mình, dù là một khoảng thời gian vô cùng ngắn ngủi. Ngọn lửa đã rực sáng một cách chói lóa nhất để rồi vụt tắt. Chú chim cũng đã cất lên bài ca da diết tuyệt vời nhất thế gian, để rồi chìm vào lặng im mãi mãi. Tôi không trách cha Raph vì đã không thể từ bỏ tham vọng của mình. Tôi cũng không ngưỡng mộ Maggie vì thứ tình yêu sâu đậm đến liều lĩnh của cô. Suy cho cùng, mỗi người đều đã có những suy nghĩ, những lựa chọn của riêng mình, và cũng đều đã phải trả giá cho những lựa chọn ấy. Không chỉ Maggie mà mỗi nhân vật trong câu chuyện đều là chú chim của cuộc đời mình, đã lao mình vào bụi mận gai để cất lên tiếng hót hay nhất, rồi lịm hẳn. Maggie hay Fiona, mẹ của cô, hay những người anh trai cô, hay cả những đứa con của cô, tất cả đều đã từng theo đuổi hết mình một mục tiêu của cuộc đời, đã từng cháy hết mình với những lựa chọn, cháy hết mình với từng giọt nhựa sống, từng mảnh cơ thể trên con đường mà họ đã chọn, để rồi đến sau cùng tất cả đều thu mình lại trong cái vỏ cô tịch, lặng im, trống rỗng của riêng mình. Đấy là một vòng tuần hoàn không ngừng nghỉ của cuộc đời, của con người, của các thế hệ, rằng tất cả mọi thứ đều có giá của nó, kể cả hạnh phúc, kể cả khổ đau. Truyền thuyết về con chim chỉ hót một lần trong đời, nhưng hót hay nhất thế gian. Có lần nó rời tổ bay đi tìm bụi mận gai và tìm cho được mới thôi. Giữa đám cảnh gai góc, nó cất tiếng hát bài ca của mình và lao ngực vào chiếc gai dài nhất, nhọn nhất. Vượt lên trên nỗi đau khôn tả, nó vừa hót vừa lịm dần đi, và tiếng ca ấy đáng cho sơn ca và họa mi phải ghen tị. Bài ca duy nhất có 102, bài ca phải đánh đổi bằng tính mạng mới có được, nhưng cả thế gian lặng đi lắng nghe, Thượng Đế cũng mỉm cười. Bởi vì tất cả những gì tốt đẹp nhất chỉ có được khi ta chịu trả giá bằng nỗi đau khổ vĩ đại. Ít ra là truyền thuyết nói như vậy.
say this without breaking? How can I say this without taking over? How can I put it down into words when it's almost too much for my soul alone? I loved and I loved and I lost you. I loved and I loved and I lost you. I loved and I loved and I lost you. And it hurts like hell. Yeah, it hurts like hell. I don't want them to know the secrets. I don't want them to know the way I loved you. I don't think they'd understand it, no. I don't think they would accept me, no. I loved and I loved and I